Anh Tuấn và Thủy Ngân xin kính chào quý vị và các bạn đến với chương trình thời sự tối nay của Đài Phát thanh Truyền hình An Giang. Hôm nay Chủ nhật ngày 20 tháng 5 năm 2018, nhằm ngày 6 tháng 4 năm Mậu Tuất, chương trình có những nội dung chính sau đây. Khai mạc Đại hội Thể dục Thể thao tỉnh An Giang lần thứ 8 năm 2018. Liên đoàn Lao động thành phố Long Xuyên tổ chức hội nghị biểu dương điển hình tiên tiến, học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh trong công nhân viên chức lao động thành phố. Đảng bộ xã Phú Hiệp công bố và phát hành sách lịch sử Đảng bộ xã giai đoạn 1977-2015. Bây giờ, mời quý vị và các bạn theo dõi nội dung chương trình. Thưa quý vị và các bạn, chào mừng kỷ niệm 128 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh và 130 năm ngày sinh Chủ tịch Tôn Đức Thắng. Tối qua ngày 19 tháng 5, Đại hội Thể dục Thể thao tỉnh An Giang lần thứ 8 năm 2018 đã chính thức khai mạc tại sân vận động tỉnh. Đến dự lễ khai mạc có đồng chí Võ Thị Ánh Xuân, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, các đồng chí Lê Văn Nưng và Nguyễn Thanh Bình, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh, cùng 10.000 đại biểu là lãnh đạo các sở ban ngành tỉnh, các địa phương, diễn viên và quần chúng nhân dân. Đại hội Thể dục Thể thao tỉnh An Giang lần thứ 8 năm 2018 là sự kiện thể dục thể thao lớn của tỉnh, nhằm tạo không khí vui tươi phấn khởi chào mừng kỷ niệm 128 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh và kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Tôn Đức Thắng. Đồng thời là dịp để kiểm tra đánh giá công tác xây dựng phát triển phong trào thể dục thể thao của các địa phương trong tỉnh, đẩy mạnh cuộc vận động toàn dân rèn luyện thân thể theo gương Bác Hồ vĩ đại. Bên cạnh đó, tạo điều kiện để các vận động viên trẻ thi đấu cọ xát, học hỏi trao đổi kinh nghiệm, tuyển chọn các vận động viên có tố chất tốt, bổ sung vào đội tuyển các môn thể thao của tỉnh, chuẩn bị lực lượng tham dự Đại hội Thể dục Thể thao toàn quốc lần thứ 8 năm 2018. Đại hội Thể dục Thể thao tỉnh lần thứ 8 năm 2018 quy tụ trên 2.300 vận động viên thuộc 13 đoàn thể thao của 11 huyện, thị xã, thành phố, công an tỉnh và Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh, tranh tài 18 môn gồm bóng đá nam, bóng chuyền 6 người nam, bóng chuyền 2 người nam nữ, thể dục thể hình nam nữ, xe đạp, đẩy gậy kéo co, bancastilat, wushu, kickboxing, điền kinh, karate do, quần vợt, võ cổ truyền vô Việt Nam, cầu lông, bơi lội và taekwondo. Giai đoạn 3 của đại hội diễn ra từ ngày 19 đến ngày 23 tháng 5 với 6 môn còn lại là điền kinh, bơi lội, võ cổ truyền, vô Việt Nam, taekwondo và vòng chung kết bóng đá nam. Liên đoàn Lao động thành phố Long Xuyên tổ chức hội nghị biểu dương điển hình tiên tiến, học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh trong công nhân viên chức lao động thành phố năm 2018, sơ kết 5 năm thực hiện mô hình nụ cười và lời chào công sở giai đoạn 2014 đến năm 2018. Bà Phan Thị Diễm, Phó Chủ tịch Liên đoàn Lao động tỉnh, ông Ngọc Chi, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Long Xuyên tham dự hội nghị. Thời gian qua, việc đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh đã thực sự trở thành phong trào hành động cách mạng sâu rộng trong công nhân, viên chức, người lao động trên địa bàn thành phố. Mỗi tập thể cá nhân không ngừng ra sức thi đua lao động, làm việc, phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao, góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ chính trị của từng cơ quan, đơn vị và địa phương. Đặc biệt, tính từ tháng 6 năm 2017 đến nay, các cấp công đoàn từ thành phố đến cơ sở đã thực hiện nhiều công trình, phần việc hướng đến chăm lo đời sống vật chất, tinh thần cho công nhân, viên chức, người lao động và nhân dân có hoàn cảnh khó khăn, như hỗ trợ cất mới và sửa chữa 9 căn nhà máy ấm công đoàn, hỗ trợ 35 suất học bổng, học phẩm cho con em công nhân, viên chức, lao động nghèo, khám chữa bệnh, cấp phát thuốc miễn phí, tặng hàng trăm suất quà cho công nhân, lao động có hoàn cảnh khó khăn, hỗ trợ trên 160 triệu đồng cho các đối tượng đang hưởng chính sách bảo trợ xã hội xã Mỹ Hòa Hưng. Bên cạnh đó, qua 5 năm thực hiện mô hình dân vận khéo, nụ cười và lời chào công sở đã tạo nhiều chuyển biến tích cực trong thái độ tiếp dân và kỹ năng hành chính của cán bộ công chức như hướng dẫn tận tình các thủ tục hành chính cho tổ chức cá nhân đến giao dịch, giải quyết đúng quy trình, đúng pháp luật, đúng hẹn trong tiếp nhận và trả hồ sơ. Từ đó góp phần tiết kiệm thời gian và chi phí đi lại, tạo sự đồng tình, phấn khởi đối với tổ chức cá nhân khi đến giao dịch. Dịp này, Ban Thường vụ Thành ủy, Ủy ban Nhân dân thành phố và Liên đoàn Lao động thành phố đã biểu dương và khen thưởng đối với 15 tập thể và 55 cá nhân tiêu biểu trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh năm 2018. 5 tập thể và 8 cá nhân thực hiện tốt mô hình dân vận khéo, nụ cười và lời chào công sở giai đoạn 2014-2018. Tổ đại biểu số 1 Hội đồng Nhân dân tỉnh vừa có buổi khảo sát việc thực hiện quyết định số 22 của Thủ tướng Chính phủ về hỗ trợ người có công với cách mạng về nhà ở trên địa bàn phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên. Hiện nay trên địa bàn phường Mỹ Phước có 107 đối tượng hưởng chế độ thường xuyên và 183 đối tượng hưởng không thường xuyên. Thời gian qua, Ủy ban Nhân dân phường Mỹ Phước đã cất mới và sửa 16 căn nhà cho các hộ gia đình chính sách với số tiền hỗ trợ là 680 triệu đồng. Kết thúc buổi khảo sát, thay mặt tổ đại biểu số 1 Hội đồng Nhân dân tỉnh, ông Võ Thiện Hảo, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố Long Xuyên, đề nghị phường Mỹ Phước tiếp tục rà soát,
củng cố lại danh sách các đối tượng cho chặt chẽ, tăng cường công tác tuyên truyền và hoàn chỉnh các hồ sơ theo đúng quy định. Tại xã Lương Phi, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh An Giang tổ chức hội nghị tuyên truyền cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh và luật an toàn giao thông đến những người có uy tín, chức sắc, chức việc trong dân tộc tôn giáo, trụ trì các chùa Nam Tông Khmer và đồng bào dân tộc của huyện Tri Tôn. Tham dự hội nghị, các đại biểu được ông Nguyễn Quý Hân, Phó Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh An Giang giới thiệu những nội dung về xây dựng nông thôn mới, nội dung cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa ở khu dân cư trong giai đoạn mới, góp phần xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh, đồng thời được giới thiệu về luật an toàn giao thông, tình hình giao thông trên địa bàn tỉnh. Thông qua hội nghị tuyên truyền đã cung cấp nhiều thông tin giúp đồng bào dân tộc của huyện Tri Tôn nâng cao hiểu biết, nhận thức và chấp hành tốt những chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, góp phần xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh và tham gia chấp hành tốt luật an toàn giao thông. Nhân kỷ niệm 128 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh và kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Tôn Đức Thắng, Đảng bộ xã Phú Hiệp, huyện Phú Tân tổ chức lễ công bố quyển lịch sử Đảng bộ xã Phú Hiệp giai đoạn 1977 đến năm 2015. Phú Hiệp là xã đầu nguồn sông Hậu của huyện Phú Tân, được hình thành từ thời nhà Nguyễn trên vùng đất Châu Đốc Đạo xưa. Nhân dân nơi đây dù trong hoàn cảnh nào cũng phát huy tinh thần đoàn kết, hăng say lao động, tự lực, tự cường, khắc phục khó khăn xây dựng quê hương ngày càng phát triển. Để ghi lại trang sử hào hùng của vùng đất và con người nơi đây, Đảng bộ xã Phú Hiệp quyết định biên soạn quyển sách. Sau nhiều năm sưu tầm, thu thập, nghiên cứu và trực tiếp khai thác tài liệu từ các nhân chứng lịch sử, các vị lãnh đạo Đảng qua các thời kỳ. Qua khảo sát các địa danh, tìm hiểu các tư liệu lưu trữ, tổ chức hội thảo, đến nay đã hoàn thành và cho xuất bản. Quyển sách lịch sử Đảng bộ xã Phú Hiệp có 165 trang, gồm 3 chương. Chương 1 nói về vùng đất, con người, truyền thống. Chương 2 nói về Phú Hiệp trong cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp và đế quốc Mỹ xâm lược giai đoạn 1945 đến năm 1975. Và chương 3 nói về Phú Hiệp 40 năm xây dựng và phát triển năm 1975 đến năm 2015. Sở Giáo dục Đào tạo An Giang đã tổ chức tổng kết hội thi giáo viên dạy giỏi cấp trung học cơ sở, trung học phổ thông năm học 2017-2018. Tham dự hội thi giáo viên giỏi cấp tỉnh lần này có 306 giáo viên là những gương mặt tiêu biểu xuất sắc nhất được các trường tuyển chọn và đã vượt qua 2 vòng thi sơ tuyển cấp trường và cấp huyện thị thành phố, gồm 163 giáo viên cấp trung học cơ sở và 143 giáo viên cấp trung học phổ thông. Các giáo viên tham gia hội thi phải vượt qua 3 vòng thi, báo cáo văn bản sáng kiến kinh nghiệm hoặc kết quả nghiên cứu khoa học sư phạm ứng dụng, lý thuyết và thực hành giảng dạy 2 tiết. Đây là cơ hội để giáo viên trau dồi, nâng cao nghiệp vụ, phát huy năng lực cá nhân, học tập kinh nghiệm hay từ đồng nghiệp để nâng cao chất lượng chuyên môn ở mỗi nhà trường. Năm nay hội thi có nét mới là các giáo viên giỏi được thi lý thuyết, kiểm tra năng lực chuyên môn bằng hình thức trắc nghiệm khách quan và phần thi thực hành 2 tiết giảng dạy được diễn ra sau 1 tháng. Để các giáo viên dự thi có thời gian chuẩn bị tốt giáo án, đầu tư thiết kế bài giảng, nội dung dạy học nhằm cống hiến cho hội thi nhiều tiết dạy hay. Đây cũng là dịp để khuyến khích đội ngũ giáo viên tỉnh nhà phát huy tiềm năng sức sáng tạo trong đổi mới phương pháp giảng dạy của mỗi giáo viên, mỗi trường, tạo không khí thi đua sôi nổi dạy tốt học tốt, đẩy mạnh phong trào xây dựng trường học thân thiện, học sinh tích cực, góp phần nâng cao chất lượng giáo dục, tạo sức lan tỏa sâu rộng hơn nữa đến toàn thể giáo viên các bậc học ngành học. Kết quả qua 3 vòng thi, Sở Giáo dục Đào tạo An Giang đã chấm chọn và tặng giấy khen cho 92 giáo viên giỏi cấp trung học cơ sở và trung học phổ thông, rải đều ở 15 môn học cấp trung học. Thưa quý vị và các bạn, trong những năm gần đây, cùng với sự phát triển của nền kinh tế xã hội của tỉnh An Giang, hoạt động của các loại tội phạm đang diễn ra hết sức phức tạp, tạo ra một hệ thống tội phạm hoạt động liên quan đến nhiều lĩnh vực, đặc biệt là gắn liền với hoạt động giao thông vận tải. Công an tỉnh An Giang đã phối hợp với Công an huyện Châu Thành tổ chức tuyên truyền pháp luật về trật tự an toàn giao thông, phòng chống tội phạm năm 2018 tại xã Vĩnh Hành. Tại đây, Phòng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc Công an tỉnh An Giang đã phổ biến luật giao thông đường bộ, Nghị quyết số 32 của Chính phủ về tăng cường thực hiện các giải pháp trọng tâm đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông. Chỉ thị số 18 của Ban Bí thư về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ, đường sắt, đường thủy nội địa và khắc phục ùn tắc giao thông. Đồng thời được nghe báo cáo tóm tắt tình hình an ninh trật tự, an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh, huyện những tháng đầu năm 2018. Đối với huyện Châu Thành thì chúng tôi làm ở hết trơn 13 xã thị trấn của huyện Châu Thành. Đó. Mỗi xã thì 1 cuộc, còn xã An Hòa với Bình Hòa là mỗi xã 2 cuộc. Sau khi chúng tôi tuyên truyền xong đó thì trên cơ sở đó thì địa phương huy động cái lực lượng nòng cốt mà tham dự cái buổi hội nghị tuyên truyền đó
người ta sẽ về tuyên truyền lại cho đoàn viên, hội viên và nhân dân trên địa bàn của chúng ta nắm làm sao đó để góp phần cùng với chính quyền địa phương thực hiện các cái giải pháp phòng tránh tai nạn giao thông để đạt được cái tiêu chí là kéo giảm cái số vụ tai nạn giao thông xảy ra trên địa bàn xã trong năm 2018. Tại An Giang, quý 1 năm 2018, tình hình an toàn giao thông giảm sâu cả 3 tiêu chí so cùng kỳ. Trên địa bàn tỉnh xảy ra 15 vụ tai nạn giao thông, làm chết 15 người, 6 người bị thương. So cùng kỳ năm 2017, giảm 22 vụ, giảm 59,5%, giảm 21 người chết, giảm 58,3%, giảm 15 người bị thương tương đương 71,4%. Theo thống kê của các cơ quan chức năng, nhiều tội phạm có liên quan trực tiếp và lợi dụng hoạt động của giao thông vận tải để thực hiện hành vi phạm tội, trong đó lĩnh vực kinh tế, tội phạm lợi dụng hoạt động của giao thông vận tải để thực hiện hành vi buôn lậu, buôn bán, vận chuyển hàng cấm, trốn thuế, gian lận thương mại trên các tuyến đường bộ, đường thủy. Trong thời gian qua thì đối với Vĩnh Thanh thì nói chung cái ý thức của bà con chấp hành thì đa số thì có cái ý thức chấp hành tốt, nhưng trong đó thì cũng có một phần tử là một số em trẻ đó là nhiều khi có những cái là chưa có thấu hiểu về cái tính mạng và tài sản của mình, cho nên là có những cái là bồng bột. Thì nói chung trong cái thời gian qua thì đối với địa phương đó thì trong cái ngành công an và cũng như trong các cái ban ngành đoàn thể cũng có tuyên truyền, vận động nhắc nhở bà con để có những cái ý thức cảnh giác, cho nên là trong cái tình hình mà xảy ra vấn đề là trật tự xã hội và cũng như trong vấn đề là trộm cướp này kia thì nó cũng giảm đi một phần so với trong thời gian trước. Qua buổi tập huấn thì thấy cũng tốt, nhưng mà có cái là bây giờ phải đẩy mạnh thêm nữa vấn đề an toàn giao thông, và để cho cái xã Vĩnh Thanh hoặc là huyện Châu Thành của tỉnh An Giang nó sẽ giảm bớt đi cái tai nạn giao thông. Cái phòng chống tội phạm thì đôi khi có những lúc đó, thì cũng có tội phạm, nhưng mà công an thì ta cũng khít khao vấn đề đó lắm. Nói chung là địa bàn ở Vĩnh Thanh hoặc Châu Thành, An Giang gì thì cũng có tạm hạn chế lại bớt cái vụ phòng chống tội phạm. Phát huy vai trò nòng cốt của lực lượng công an nhân dân trong phòng ngừa đấu tranh trong phòng chống tội phạm trên lĩnh vực giao thông, lực lượng chức năng đã vận động nhân dân tham gia có hiệu quả thông qua các phong trào từ cơ sở, tiến hành đồng bộ cả hai mặt phòng ngừa xã hội và phòng ngừa nghiệp vụ nhằm nâng cao hiệu quả phòng chống tội phạm trên lĩnh vực giao thông. Từ đây đến cuối năm thì chúng tôi 11 xã thị trấn, 11 huyện thị đó, 11 huyện thị thành phố toàn tỉnh đó thì chúng tôi sẽ thực hiện cái đợt 2 vào tháng 8, tháng 9 và cái đợt 3 là đợt cuối cùng là chúng tôi sẽ tập trung cho cái cao điểm để mà bảo vệ cái cao điểm Tết Nguyên Đán của năm tới 2019. Cụ thể như thế nào? Cụ thể là chúng tôi cũng tuyên truyền là mỗi một xã như vậy một cuộc. Cũng như cách làm này, chúng tôi sẽ tập trung tuyên truyền một xã một cuộc, rồi sau đó để giúp cho địa phương trên cơ sở đó là tuyên truyền rộng ra nhân dân trên địa bàn của xã. Sắp tới, Công an tỉnh An Giang sẽ tăng cường tuyên truyền, giáo dục pháp luật về luật an toàn giao thông đường bộ và luật giao thông đường thủy nội địa, củng cố và phát huy vai trò của các tổ chức xã hội, các tổ chức trong ngành giao thông vận tải để giáo dục có trách nhiệm chung trong công tác phòng ngừa tội phạm, bảo vệ tài sản, phương tiện và đảm bảo an toàn giao thông. Trong tuần, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh Nguyễn Xuân Thắng cùng đoàn công tác Trung ương đã có buổi làm việc với Thường trực Tỉnh ủy An Giang về tình hình phát triển kinh tế xã hội, công tác xây dựng Đảng và công tác xây dựng hệ thống chính trị của tỉnh. Tiếp và làm việc với đoàn có đồng chí Võ Thị Ánh Xuân, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, cùng các đồng chí trong Ban Thường vụ Tỉnh ủy. Phát biểu kết luận buổi làm việc, Bí thư Trung ương Đảng Nguyễn Xuân Thắng biểu dương những kết quả mà An Giang đã đạt được trong công tác xây dựng Đảng, phát triển kinh tế xã hội trong thời gian qua. Tuy nhiên, trong việc phát triển kinh tế xã hội, An Giang cũng cần lưu ý một số vấn đề trọng tâm.
Đồng chí Bí thư Trung ương Đảng Nguyễn Xuân Thắng cũng đánh giá cao công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị, đặc biệt là việc soạn thảo đề án về đổi mới, sắp xếp bộ máy của hệ thống chính trị, tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả theo nghị quyết Trung ương 6 khóa 12, đồng thời đề nghị An Giang phát huy vai trò người đứng đầu, thể hiện rõ trách nhiệm, tâm huyết và công khai xây dựng hệ thống chính trị vững vàng từ cơ sở và một số mặt công tác liên quan. Với những đề xuất kiến nghị của tỉnh, đoàn sẽ tiếp tục ghi nhận và xem xét giải quyết nhằm tháo gỡ khó khăn để An Giang có được những định hướng phù hợp, phát triển bền vững về kinh tế xã hội, xây dựng Đảng trong thời gian tới. Trong tuần, Ban Thường vụ Tỉnh ủy An Giang tổ chức chương trình giao lưu gương điển hình trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, tỉnh An Giang giai đoạn 2015-2018. Bí thư Tỉnh ủy Võ Thị Ánh Xuân, Trưởng ban Tuyên giáo Tỉnh ủy Lê Hồng Khâm, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Nguyễn Thanh Bình, lãnh đạo các sở ban ngành đoàn thể cùng 30 gương điển hình tiêu biểu đại diện cho hàng ngàn gương điển hình trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh trên địa bàn tỉnh đã tham dự chương trình. Tại buổi giao lưu, các gương điển hình trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh trên địa bàn tỉnh ở các lĩnh vực ngành nghề đã trao đổi, chia sẻ những câu chuyện thực tế, việc làm noi gương Bác về ý chí, quyết tâm vượt qua mọi khó khăn để hoàn thành tốt chức trách nhiệm vụ, cũng như trong việc nâng cao ý thức, trách nhiệm, tinh thần phục vụ nhân dân và lòng nhân ái, đạo đức cách mạng. Qua đó, tiếp tục cổ vũ động viên, nhân rộng, tạo sức lan tỏa phong trào học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh trên địa bàn tỉnh để phong trào trở thành việc làm thường xuyên, hiệu quả, thiết thực, góp phần xây dựng hình ảnh đẹp về vùng đất An Giang và con người quê hương Bác Tôn. Dịp này, Ủy ban nhân dân tỉnh đã khen thưởng các gương điển hình trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh giai đoạn 2015-2018. Đồng thời, Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy phát động cuộc thi sáng tác, quảng bá các tác phẩm văn học nghệ thuật, báo chí về chủ đề học tập và làm theo tư tưởng đạo đức và phong cách Hồ Chí Minh năm 2018-2019. Trong tuần, nhân dịp kỷ niệm 128 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh 19 tháng 5 năm 1890, 19 tháng 5 năm 2018, Ban Thường vụ Tỉnh ủy tổ chức lễ trao tặng huy hiệu 70 năm, 60 năm, 55 năm, 50 năm tuổi Đảng đợt 19 tháng 5 cho 24 đảng viên cao niên tuổi Đảng. Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Võ Anh Kiệt, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh chúc mừng các đảng viên lão thành được nhận huy hiệu Đảng đợt này. Đồng chí Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy ghi nhận và đánh giá cao những đóng góp của các đồng chí cao niên tuổi Đảng đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng, công cuộc xây dựng quê hương An Giang và mong muốn các đồng chí cao niên tuổi Đảng nhiều sức khỏe, tiếp tục truyền đạt những kinh nghiệm của mình cho các thế hệ cán bộ trẻ trong việc lãnh đạo điều hành, đóng góp tích cực tham gia xây dựng Đảng chính quyền cũng như góp phần xây dựng Đảng bộ tỉnh An Giang ngày càng trong sạch vững mạnh. Trong tuần, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang Dương Bình Thạnh có buổi tiếp và làm việc với tập đoàn Sunrise Úc về đầu tư sản xuất và xây dựng chuỗi giá trị lúa gạo Sabodica bền vững tại An Giang. Sunrise là một trong những tập đoàn lớn của Úc với lịch sử 70 năm hình thành, phát triển và xuất khẩu khoảng 500.000 tấn gạo một năm, tương đương khoảng 1 triệu tấn lúa. Dự kiến tập đoàn Sunrise sẽ đầu tư sản xuất với diện tích ban đầu 10.000 ha, gồm 1.000 ha lúa giống, 9.000 ha lúa hàng hóa và xây dựng nhà máy chế biến tại An Giang. Giống Sabodica có tiềm năng phát triển lớn tại An Giang bởi tỉnh có nguồn nước dồi dào, thổ nhưỡng thích hợp cho phát triển lúa Sabodica. Diện tích đất nông nghiệp của An Giang rất lớn, hệ thống đê bao hoàn chỉnh, có thể sản xuất 2 đến 3 vụ một năm. Nông dân An Giang có nhiều kinh nghiệm sản xuất lúa Sabodica. Tỉnh có hệ thống giao thông thủy và logistics rất thuận lợi. Ngoài ra còn có nhiều chính sách hỗ trợ của chính phủ, của tỉnh cho nông dân trong sản xuất. Giống Sabodica được gieo trồng tại An Giang từ năm 1997 và diện tích sản xuất hiện tại khoảng 15.000 ha, tập trung ở các huyện Tri Tôn, Châu Thành, Thoại Sơn, năng suất trung bình từ 7 đến 8 tấn một vụ. Ngoài hợp tác sản xuất lúa Sabodica, tập đoàn Sunrise còn hứa sẽ cung cấp những giống lúa mới phù hợp với An Giang, cung cấp những trang thiết bị sản xuất hiện đại, công nghệ mới giúp nông dân An Giang nâng cao năng suất, tăng thêm thu nhập. Phát biểu tại buổi làm việc, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Dương Bình Thạnh cảm ơn sự quan tâm của tập đoàn Sunrise đối với tỉnh An Giang nói riêng và Việt Nam nói chung. Tỉnh cơ bản thống nhất với dự án hợp tác và đồng ý triển khai ở 4 huyện gồm Thoại Sơn, Châu Thành, Tri Tôn và Tịnh Biên. Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh khẳng định An Giang đủ khả năng đáp ứng yêu cầu của tập đoàn và cam kết tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất cho Sunrise triển khai thực hiện dự án tại An Giang.